Các bạn có tin được không là Vi đã từng lỗ sặc máu chỉ vì là mình không có bình tĩnh, mình không có tính toán kỹ trước khi giao dịch. Sẽ có nhiều ý kiến nói là tụi mình đang ỷ lại, nhưng mà thực sự đâu phải như vậy đâu. Ở cái lứa tuổi của tụi mình đó mà được gia đình hỗ trợ là một điều rất tốt, chứ không có gì là xấu hết. Mặc dù cái số tiền vốn đầu tiên của bạn bỏ ra có thể nhỏ, nhưng nếu như bạn khéo léo, bạn có thể nhận được số tiền lãi tốt hơn so với việc gửi tiết kiệm thông thường. Xin chào, mình là Hưng, năm nay mình 21 tuổi. Hiện tại mình đang là sinh viên năm 3 của trường Đại học Kiến trúc và còn là một MC freelancer. Mình đã tìm hiểu và đầu tư vào lĩnh vực chứng khoán được khoảng 2 năm rồi. Xin chào, mình là Chí Thông, năm nay mình 24 tuổi và công việc hiện tại của mình là một content writer freelancer. Vì công việc của mình không quá bó buộc về thời gian, cho nên mình đã dành hết toàn bộ thời gian rảnh của mình vào chứng khoán. Xin chào, mình là Cao Vi, năm nay mình 24 tuổi. Công việc hiện tại của mình đang là một account executive cho agency. Nói về lĩnh vực chứng khoán thì mình đã tìm hiểu về nó được 4 năm rồi, nhưng mà thật sự đầu tư vào lĩnh vực này thì chỉ mới có 2 năm thôi. Phải thành thật mà nói là ba mẹ của mình đã tham gia đầu tư chứng khoán từ rất lâu rồi. Nhưng mà thời xưa là mình còn nhỏ mà mình đâu có biết chứng khoán là cái gì đâu. Phải đến những năm đầu của đại học thì mình có tham gia vào một câu lạc bộ. Thì ở trong đó các anh chị khóa trên họ có chơi và đầu tư, cho nên là mình mới bắt đầu tò mò rồi đi tìm hiểu. Xong rồi đến khi về nhà thì mình có tham khảo ý kiến của ba mẹ nè, rồi ba mẹ có hướng dẫn, rồi tạo tiền đề để mình bắt đầu đầu tư vào lĩnh vực này. Với việc đầu tư từ sớm và đối với những người bạn trẻ như chúng ta thì chúng ta sẽ trải qua được khoảng thời gian tắm chiếu mới với thiệt hại thì rất ít, bởi vì chúng ta sẽ không có quá nhiều vốn để mà đầu tư. Mình đã lựa chọn theo lối sống phai, đây là từ viết tắt cho cụm từ khá là dài, tự do tài chính và nghỉ hưu sớm. Và mình đã cố gắng hoạch định chi tiêu từ lương hàng tháng của mình, sau đó là mình đã lập kế hoạch lâu dài để thực hiện mục tiêu. Tiết kiệm và đầu tư thì tất nhiên phải nằm trong cái bản kế hoạch đó rồi. Mình đã chọn đầu tư chứng khoán bởi vì vốn ít nè, thanh khoản cao và rất là phù hợp với người trẻ như mình. Thì khi mà bước vào chứng khoán thì mình đã trích cái số tiền tiết kiệm của mình từ thời học sinh nè, sinh viên nè, thời làm thêm. Và bây giờ mình có công việc chính thức rồi thì mình đã trích khoảng 30% tiền lương của mình ra. Và khi mà đầu tư vào chứng khoán thì mình đã bỏ số vốn đầu tiên là 38 triệu đồng. Nói chung theo mình, số tiền vốn đầu tư bỏ ra bao nhiêu không quan trọng. Chỉ cần bạn có tiền nhàn rỗi là bạn có thể tham gia đầu tư được. Mặc dù cái số tiền vốn đầu tiên của bạn bỏ ra có thể nhỏ, nhưng nếu như bạn khéo léo, bạn có thể nhận được số tiền lãi tốt hơn so với việc gửi tiết kiệm thông thường. Mình đã huy động vốn từ chính gia đình và ba mẹ của mình. Sẽ có nhiều ý kiến nói là tụi mình đang ỷ lại, nhưng mà thực sự đâu phải như vậy đâu. Ở cái lứa tuổi của tụi mình đó mà được gia đình hỗ trợ là một điều rất tốt, chứ không có gì là xấu hết. Và có một lời khuyên dành cho các bạn là mình chỉ nên mượn đúng với cái số tiền mà mình đang có. Chẳng hạn như chúng ta đang có 10 triệu đồng trong tay đi, thì các bạn cũng chỉ nên mượn ba mẹ mình 10 triệu thôi, để mình tránh cái rủi ro nó xảy ra. Ở trên thị trường chứng khoán, với kinh nghiệm nhỏ nhoi của mình thì mình đã đúc kết được một vài hệ phái cơ bản dành cho những người chơi bộ môn này. Đầu tiên đó chính là hệ phái kỹ thuật, và bản thân mình cũng đang theo hệ phái này vì đây là cách chơi được nhiều nhà đầu tư yêu thích và làm theo nhiều nhất. Ưu điểm của hệ kỹ thuật là giúp chúng ta tìm ra được vùng mua có giá hợp lý, an toàn và giúp chúng ta thoát hàng khi có dấu hiệu tiêu cực, hạn chế rủi ro tối thiểu. Mình là cái người thuộc team chơi hệ phái cơ bản đó mọi người. Mình không cần phải ngồi cái máy tính mà canh từng giờ, từng phút, từng giây được. Tại vì là mình còn công việc hàng ngày nè, cho nên là không thể nào mà canh cái biểu đồ kỹ thuật. Mình quan tâm đến nền tảng cốt lõi, có nghĩa là cái báo cáo tài chính của công ty đó tốt, báo cáo tài chính của công ty đó đẹp, thì mình sẽ không sợ bị ngã ngựa nè, mà cũng không mất quá nhiều thời gian để mà quan tâm thị trường hàng ngày. Và bây giờ là thời đại thông tin internet phát triển nhanh lắm, thành ra là có một cái hệ phái đặc biệt gọi là hệ phái hóng hớt. Đó, hiện nay các bạn có thể tìm thấy rất là nhiều hội nhóm ở trên fanpage, trên Facebook, trên Zalo. Các bạn chỉ cần đóng phí để tham gia, hoặc là có nhiều nhóm họ để chế độ công khai luôn, mình không cần phải đóng tiền gì cả, và các bạn có thể thoải mái tìm hiểu những nguồn thông tin từ những kênh đó. Nói chung là cũng nhiều điều hên xui lắm. Đôi khi mình thành tâm một chút thì may mắn nó sẽ mỉm cười với mình. Nhưng nếu như nói làm thế nào để hạn chế được sự thất bại thì đừng để cảm xúc chi phối. Chúng ta có thể thật sự tin tưởng vào một cổ phiếu nào đó, nhưng đừng quá tin vào nó nha, bởi vì khi đó những đánh giá của bạn sẽ không còn khách quan nữa. Trời ơi các bạn ơi, nhắc tới mà lòng Vi vẫn rất là đau luôn các bạn. Các bạn có tin được không là Vi đã từng lỗ sặc máu chỉ vì là mình không có bình tĩnh, mình không có tính toán kỹ trước khi giao dịch. Nói chung là sau một khoảng thời gian
trải nghiệm thương trường kha khá thì Vi cũng có bài học nè. Bây giờ đã biết tính toán thật kỹ nè, mình phải từ từ thôi nha các bạn, để mà có thật là nhiều hiệu quả. Mong rằng là cái mã cổ phiếu ngân hàng mà Vi đang nắm sẽ bắt đầu xanh ngát là được. Thực sự thì tụi mình luôn có cái máu liều của tuổi trẻ, sự quyết đoán trong cái việc mua và bán. Giống như bản thân mình ngày xưa là từng liều quyết định mua vào cổ phiếu của một công ty mà có thông tin không được tốt, với cái ý nghĩ là mình sẽ kiếm được từ đó một món hời. Nhưng mà có ai dè đâu, nó rớt giá thê thảm luôn, mà rớt trong một thời gian rất là dài nha. Thành ra là mình phải ôm một cái khoản lỗ nó kha khá. Vì vậy cho nên mình có lời khuyên dành cho các bạn mới bắt đầu chơi chứng khoán là các bạn khoan hãy nghĩ tới cái chuyện kiếm tiền lời đã. Cái quan trọng vào thời điểm đó là mình phải kiểm soát thật tốt các khoản lỗ cho nó càng thấp càng tốt. Nhưng sau cơn mưa trời lại sáng, lỗ rồi sẽ có lời. Không có cái bài học nào mà nó quý giá hơn sự thất bại đâu. Vì không biết là độ tuổi khác, thế hệ khác suy nghĩ như thế nào, nhưng mà bản thân của mình đã bắt đầu tự đặt câu hỏi là thật sự là mục tiêu của mình có muốn làm công việc này đến cấp cao, cấp quản lý hay không? Làm một công việc thật là lâu đến 50, 60 tuổi thì có hạnh phúc hay không? Chắc là không rồi đó, tại vì mình tính toán sơ sơ nha. Làm junior thì mức lương sẽ là 13 triệu nè, senior thì sẽ là từ 18 tới 20 triệu, làm quản lý thì có thể là cao hơn một chút. Vậy thì bao lâu mới có một căn nhà ở Sài Gòn? Chắc tầm 20 năm, nhưng mà với hình thức là trả góp. Wow, rất là lâu, mất thời gian và thật sự rất là áp lực, không biết khi nào mới có luôn đó các bạn ơi. Vậy thì với thế hệ Gen Z của chúng ta không thể nào làm một công việc văn phòng ngồi yên một chỗ mà đợi hạnh phúc đến, mà chúng ta hãy đứng dậy và bắt đầu tìm hạnh phúc ngay bây giờ các bạn nhé. Nhiều người hay nói là thế hệ Gen Z hoặc là những người mới chơi giống như chúng mình đó là những F0. Họ bảo là tụi mình tự tin thái quá, đầu tư một cách vô căn cứ, có biết cái gì về chứng khoán đâu mà đầu tư. Nhưng mà sự thật là thế hệ của tụi mình tiếp cận với thị trường này rất là nhanh. Bởi vì sao? Bởi vì tụi mình học đầu tư qua các khóa học online, học từ sách, học từ podcast và tiếp cận với rất là nhiều kênh thông tin truyền thông khác nhau như là TikTok nè, là Reddit và cả Twitter nữa. Mà có lẽ nhiều người lớn tuổi hơn bây giờ họ vẫn chưa thể sử dụng thành thạo được. Đó, rõ ràng là cái lợi thế của Gen Z của tụi mình trong thị trường này là rất lớn. Biết đâu được một ngày nào đó tụi mình sẽ trở thành những cá mập thì sao, đúng không? Cuộc sống mà. Chúng ta đã trải qua 2 mùa Tết Covid và cũng như mọi người đã thấy, nó cướp đi rất nhiều cơ hội làm việc của giới trẻ. Và chứng khoán là nguồn đầu tư dành cho tương lai, một công việc hoàn toàn có thể làm trực tuyến. Hãy bắt đầu đầu tư từ những nguồn vốn nhỏ, học hỏi từ từ, trải nghiệm thị trường và nâng dần mức đầu tư lên khi bản thân cảm thấy tự tin. Và chẳng có cái lý do gì mà chúng ta không được làm giàu khi chỉ mới 18 tuổi. Hãy tin vào bản thân và đây là thời điểm thích hợp dành cho bạn.